thu hút tiền tỷ trong lúc ngủ. Chào bạn, tôi là Trang KTT. Chào mừng bạn đến với video thu hút tiền tỷ trong lúc ngủ, giúp thu hút tiền tỷ về với bạn một cách nhanh chóng. Bạn nên lắng nghe video trong 21 ngày vì đây là khoảng thời gian tối thiểu để não bộ xóa bỏ những niềm tin giới hạn và lập trình lại tiềm thức mới với tư duy mới giàu có, thịnh vượng. Thời điểm nghe tốt nhất là vào buổi sáng sau khi mới thức dậy và buổi tối trước khi đi ngủ. Đây là thời điểm ý thức giảm xuống mức tối thiểu và tiềm thức hoạt động mạnh nhất. Ngoài ra, bất cứ lúc nào rảnh, bạn có thể nghe đều được. Bạn hãy đăng ký kênh Luật Hấp Dẫn Tiền Bạc Trang KTT để đón nghe những video mới nhất miễn phí. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu. Hít một hơi thật sâu và thở ra thật nhẹ. Hít một hơi thật sâu. Bạn đang hít vào những rung động của sự giàu có, hạnh phúc, đủ đầy. Và thở ra thật nhẹ nhàng. Hít một hơi thật sâu. Đặt trên môi nụ cười. Và thở ra thật nhẹ nhàng. Hãy lặp lại trong tâm trí cùng tôi nhé. Tôi biết ơn tiền bạc. Tôi biết ơn tiềm thức. Tôi biết ơn những điều tuyệt vời đã đến với tôi. Tôi mở đường tâm trí để tiền bạc đến với tôi thật dễ dàng. Tiền bạc luôn bao quanh tôi. Tiền bạc đến với tôi rất dễ dàng và nhanh chóng. Tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi giây, mỗi phút. Thu nhập của tôi liên tục tăng lên. Tâm trí của tôi hòa hợp với năng lượng của tiền bạc. Tôi có suy nghĩ tích cực. Tôi có một trí óc nhạy bén. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tư duy thịnh vượng của một tỷ phú. Tôi giàu có về tiền bạc. Tôi giàu có về cảm xúc. Tôi giàu có về các mối quan hệ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để báo hiếu cha mẹ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để giúp đỡ nhiều người khác. Tôi có một cuộc sống giàu có. Tôi luôn dư giả về tiền bạc. Tôi dễ dàng nắm bắt các cơ hội để mở rộng sự giàu có của mình. Hạnh phúc và tiền bạc luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tiền bạc dồi dào, mạnh mẽ và liên tục chảy về phía tôi. Tôi là hiện thân của sự thịnh vượng. Tôi là hiện thân của sự giàu có. Tôi có cùng tần số rung động với tiền bạc và sự giàu có. Tôi phát đạt trong mọi việc tôi làm. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi càng trao đi nhiều giá trị, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Vũ trụ luôn ưu ái, gửi đến cho tôi rất nhiều cơ hội phát tài. Vũ trụ luôn hào phóng, gửi đến cho tôi rất nhiều khoản tiền bất ngờ. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động, mỗi cảm xúc của tôi tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Mỗi nơi tôi đến,
mỗi trải nghiệm của tôi đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Hôm nay, vô số cơ hội kiếm tiền đến với tôi thật dễ dàng. Tiền liên tục và dồi dào chảy vào tài khoản ngân hàng của tôi. Tiền đổ đầy vào cuộc sống của tôi. Tiền mạnh mẽ tuôn chảy vào ví của tôi. Tôi sinh ra là để giàu có và hạnh phúc. Những cơ hội kiếm nhiều tỷ đồng đang đến với tôi. Tôi sở hữu tư duy tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Hàng tỷ đồng đang liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vui mừng đón nhận nhiều tỷ đồng về với mình. Tôi vô cùng hạnh phúc khi ngắm nhìn số tiền tỷ đang tăng lên trong tài khoản của mình. Tôi đang sở hữu nhiều tỷ đồng. Từng dòng tiền cứ liên tục chảy vào tài khoản của tôi. Tôi cảm thấy hạnh phúc. Tôi cảm thấy vô cùng hạnh phúc và tuyệt vời. Tôi đã thu hút hàng tỷ đồng chảy vào tài khoản của mình. Mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ, mỗi hành động của tôi tạo ra hàng tỷ đồng. Mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Mỗi cảm xúc mà tôi có đều mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Tôi có hàng tỷ đồng để làm bất cứ điều gì tôi mong muốn. Tôi có hàng tỷ đồng để mua một ngôi nhà lớn, rộng rãi, sạch sẽ, với mảnh vườn đầy hoa mà tôi hằng mơ ước. Tôi có hàng tỷ đồng để phụng dưỡng, báo hiếu cha mẹ. Tôi có hàng tỷ đồng để các con được học hành, được chăm sóc một cách tốt nhất. Tôi có hàng tỷ đồng để cho đi, giúp đỡ mọi người. Tôi có hàng tỷ đồng để giúp ước mơ của tôi trở thành hiện thực. Tôi sẵn sàng đón nhận những khoản tiền bất ngờ. Hàng tỷ đồng lấp đầy tài khoản của tôi. Hàng tỷ đồng lấp đầy két sắt của tôi. Tôi yêu tiền và tiền rất yêu tôi. Tiền luôn đến với tôi nhiều hơn cả sự mong đợi. Tôi cảm thấy vô cùng biết ơn những điều tuyệt vời đến với tôi mỗi ngày. Tôi biết ơn hàng tỷ đồng kéo đến bên tôi. Sự sung túc và thịnh vượng là đặc quyền của tôi. Tôi có cùng tần số với tiền bạc. Tôi có cùng tần số với giàu sang. Tôi có cùng tần số với sung túc. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm
thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm, thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi biết ơn tiền bạc. Tôi biết ơn tiềm thức. Tôi biết ơn những điều tuyệt vời đã đến với tôi. Tôi mở đường tâm trí để tiền bạc đến với tôi thật dễ dàng. Tiền bạc luôn bao quanh tôi. Tiền bạc đến với tôi rất dễ dàng và nhanh chóng. Tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi giây, mỗi phút. Thu nhập của tôi liên tục tăng lên. Tâm trí của tôi hòa hợp với năng lượng của tiền bạc. Tôi có suy nghĩ tích cực. Tôi có một trí óc nhạy bén. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tư duy thịnh vượng của một tỷ phú. Tôi giàu có về tiền bạc. Tôi giàu có về cảm xúc. Tôi giàu có về các mối quan hệ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để báo hiếu cha mẹ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để giúp đỡ nhiều người khác. Tôi có một cuộc sống giàu có. Tôi luôn dư giả về tiền bạc. Tôi dễ dàng nắm bắt các cơ hội để mở rộng sự giàu có của mình. Hạnh phúc và tiền bạc luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tiền bạc dồi dào, mạnh mẽ và liên tục chảy về phía tôi. Tôi là hiện thân của sự thịnh vượng. Tôi là hiện thân của sự giàu có. Tôi có cùng tần số rung động với tiền bạc và sự giàu có. Tôi phát đạt trong mọi việc tôi làm. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi càng trao đi nhiều giá trị, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Vũ trụ luôn ưu ái, gửi đến cho tôi rất nhiều cơ hội phát tài. Vũ trụ luôn hào phóng, gửi đến cho tôi rất nhiều khoản tiền bất ngờ. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động, mỗi cảm xúc của tôi tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Mỗi nơi tôi đến, mỗi trải nghiệm của tôi đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Hôm nay, vô số cơ hội kiếm tiền đến với tôi thật dễ dàng. Tiền liên tục và dồi dào chảy vào tài khoản ngân hàng của tôi. Tiền đổ đầy vào cuộc sống của tôi. Tiền mạnh mẽ tuôn chảy vào ví của tôi. Tôi sinh ra là để giàu có và hạnh phúc. Những cơ hội kiếm nhiều tỷ đồng đang đến với tôi. Tôi sở hữu tư duy tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình.
tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Hàng tỷ đồng đang liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vui mừng đón nhận nhiều tỷ đồng về với mình. Tôi vô cùng hạnh phúc khi ngắm nhìn số tiền tỷ đang tăng lên trong tài khoản của mình. Tôi đang sở hữu nhiều tỷ đồng. Từng dòng tiền cứ liên tục chảy vào tài khoản của tôi. Tôi cảm thấy hạnh phúc. Tôi cảm thấy vô cùng hạnh phúc và tuyệt vời. Tôi đã thu hút hàng tỷ đồng chảy vào tài khoản của mình. Mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ, mỗi hành động của tôi tạo ra hàng tỷ đồng. Mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Mỗi cảm xúc mà tôi có đều mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Tôi có hàng tỷ đồng để làm bất cứ điều gì tôi mong muốn. Tôi có hàng tỷ đồng để mua một ngôi nhà lớn, rộng rãi, sạch sẽ, với mảnh vườn đầy hoa mà tôi hằng mơ ước. Tôi có hàng tỷ đồng để phụng dưỡng báo hiếu cha mẹ. Tôi có hàng tỷ đồng để các con được học hành, được chăm sóc một cách tốt nhất. Tôi có hàng tỷ đồng để cho đi giúp đỡ mọi người. Tôi có hàng tỷ đồng để giúp ước mơ của tôi trở thành hiện thực. Tôi sẵn sàng đón nhận những khoản tiền bất ngờ. Hàng tỷ đồng lấp đầy tài khoản của tôi. Hàng tỷ đồng lấp đầy két sắt của tôi. Tôi yêu tiền và tiền rất yêu tôi. Tiền luôn đến với tôi nhiều hơn cả sự mong đợi. Tôi cảm thấy vô cùng biết ơn những điều tuyệt vời đến với tôi mỗi ngày. Tôi biết ơn hàng tỷ đồng kéo đến bên tôi. Sự sung túc và thịnh vượng là đặc quyền của tôi. Tôi có cùng tần số với tiền bạc. Tôi có cùng tần số với giàu sang. Tôi có cùng tần số với sung túc. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi biết ơn tiền bạc. Tôi biết ơn tiềm thức. Tôi biết ơn những điều tuyệt vời đã đến với tôi. Tôi mở đường tâm trí để tiền bạc đến với tôi thật dễ dàng. Tiền bạc luôn bao quanh tôi. Tiền bạc đến với tôi rất dễ dàng và nhanh chóng. Tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi giây, mỗi phút. Thu nhập của tôi liên tục tăng lên. Tâm trí của tôi hòa hợp với năng lượng của tiền bạc. Tôi có suy nghĩ tích cực. Tôi có một trí óc nhạy bén. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tư duy thịnh vượng của một tỷ phú. Tôi giàu có về tiền bạc. Tôi giàu có về cảm xúc.
Tôi giàu có về các mối quan hệ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để báo hiếu cha mẹ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để giúp đỡ nhiều người khác. Tôi có một cuộc sống giàu có. Tôi luôn dư giả về tiền bạc. Tôi dễ dàng nắm bắt các cơ hội để mở rộng sự giàu có của mình. Hạnh phúc và tiền bạc luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tiền bạc dồi dào, mạnh mẽ và liên tục chảy về phía tôi. Tôi là hiện thân của sự thịnh vượng. Tôi là hiện thân của sự giàu có. Tôi có cùng tần số rung động với tiền bạc và sự giàu có. Tôi phát đạt trong mọi việc tôi làm. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi càng trao đi nhiều giá trị, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Vũ trụ luôn ưu ái, gửi đến cho tôi rất nhiều cơ hội phát tài. Vũ trụ luôn hào phóng, gửi đến cho tôi rất nhiều khoản tiền bất ngờ. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động, mỗi cảm xúc của tôi tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Mỗi nơi tôi đến, mỗi trải nghiệm của tôi đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Hôm nay, vô số cơ hội kiếm tiền đến với tôi thật dễ dàng. Tiền liên tục và dồi dào chảy vào tài khoản ngân hàng của tôi. Tiền đổ đầy vào cuộc sống của tôi. Tiền mạnh mẽ tuôn chảy vào ví của tôi. Tôi sinh ra là để giàu có và hạnh phúc. Những cơ hội kiếm nhiều tỷ đồng đang đến với tôi. Tôi sở hữu tư duy tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Hàng tỷ đồng đang liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vui mừng đón nhận nhiều tỷ đồng về với mình. Tôi vô cùng hạnh phúc khi ngắm nhìn số tiền tỷ đang tăng lên trong tài khoản của mình. Tôi đang sở hữu nhiều tỷ đồng. Từng dòng tiền cứ liên tục chảy vào tài khoản của tôi. Tôi cảm thấy hạnh phúc. Tôi cảm thấy vô cùng hạnh phúc và tuyệt vời. Tôi đã thu hút hàng tỷ đồng chảy vào tài khoản của mình. Mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ, mỗi hành động của tôi tạo ra hàng tỷ đồng. Mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Mỗi cảm xúc mà tôi có đều mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Tôi có hàng tỷ đồng
để làm bất cứ điều gì tôi mong muốn. Tôi có hàng tỷ đồng để mua một ngôi nhà lớn, rộng rãi, sạch sẽ, với mảnh vườn đầy hoa mà tôi hằng mơ ước. Tôi có hàng tỷ đồng để phụng dưỡng báo hiếu cha mẹ. Tôi có hàng tỷ đồng để các con được học hành, được chăm sóc một cách tốt nhất. Tôi có hàng tỷ đồng để cho đi, giúp đỡ mọi người. Tôi có hàng tỷ đồng để giúp ước mơ của tôi trở thành hiện thực. Tôi sẵn sàng đón nhận những khoản tiền bất ngờ. Hàng tỷ đồng lấp đầy tài khoản của tôi. Hàng tỷ đồng lấp đầy két sắt của tôi. Tôi yêu tiền và tiền rất yêu tôi. Tiền luôn đến với tôi nhiều hơn cả sự mong đợi. Tôi cảm thấy vô cùng biết ơn những điều tuyệt vời đến với tôi mỗi ngày. Tôi biết ơn hàng tỷ đồng kéo đến bên tôi. Sự sung túc và thịnh vượng là đặc quyền của tôi. Tôi có cùng tần số với tiền bạc. Tôi có cùng tần số với giàu sang. Tôi có cùng tần số với sung túc. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi biết ơn tiền bạc. Tôi biết ơn tiềm thức. Tôi biết ơn những điều tuyệt vời đã đến với tôi. Tôi mở đường tâm trí để tiền bạc đến với tôi thật dễ dàng. Tiền bạc luôn bao quanh tôi. Tiền bạc đến với tôi rất dễ dàng và nhanh chóng. Tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi giây, mỗi phút. Thu nhập của tôi liên tục tăng lên. Tâm trí của tôi hòa hợp với năng lượng của tiền bạc. Tôi có suy nghĩ tích cực. Tôi có một trí óc nhạy bén. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tư duy thịnh vượng của một tỷ phú. Tôi giàu có về tiền bạc. Tôi giàu có về cảm xúc. Tôi giàu có về các mối quan hệ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để báo hiếu cha mẹ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để giúp đỡ nhiều người khác. Tôi có một cuộc sống giàu có. Tôi luôn dư giả về tiền bạc. Tôi dễ dàng nắm bắt các cơ hội để mở rộng sự giàu có của mình. Hạnh phúc và tiền bạc luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tiền bạc dồi dào, mạnh mẽ và liên tục chảy về phía tôi. Tôi là hiện thân của sự thịnh vượng. Tôi là hiện thân của sự giàu có. Tôi có cùng tần số rung động với tiền bạc và sự giàu có. Tôi phát đạt trong mọi việc tôi làm. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh.
tôi càng trao đi nhiều giá trị, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Vũ trụ luôn ưu ái, gửi đến cho tôi rất nhiều cơ hội phát tài. Vũ trụ luôn hào phóng, gửi đến cho tôi rất nhiều khoản tiền bất ngờ. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động, mỗi cảm xúc của tôi tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Mỗi nơi tôi đến, mỗi trải nghiệm của tôi đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Hôm nay, vô số cơ hội kiếm tiền đến với tôi thật dễ dàng. Tiền liên tục và dồi dào chảy vào tài khoản ngân hàng của tôi. Tiền đổ đầy vào cuộc sống của tôi. Tiền mạnh mẽ tuôn chảy vào ví của tôi. Tôi sinh ra là để giàu có và hạnh phúc. Những cơ hội kiếm nhiều tỷ đồng đang đến với tôi. Tôi sở hữu tư duy tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Hàng tỷ đồng đang liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vui mừng đón nhận nhiều tỷ đồng về với mình. Tôi vô cùng hạnh phúc khi ngắm nhìn số tiền tỷ đang tăng lên trong tài khoản của mình. Tôi đang sở hữu nhiều tỷ đồng. Từng dòng tiền cứ liên tục chảy vào tài khoản của tôi. Tôi cảm thấy hạnh phúc. Tôi cảm thấy vô cùng hạnh phúc và tuyệt vời. Tôi đã thu hút hàng tỷ đồng chảy vào tài khoản của mình. Mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ, mỗi hành động của tôi tạo ra hàng tỷ đồng. Mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Mỗi cảm xúc mà tôi có đều mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Tôi có hàng tỷ đồng để làm bất cứ điều gì tôi mong muốn. Tôi có hàng tỷ đồng để mua một ngôi nhà lớn, rộng rãi, sạch sẽ, với mảnh vườn đầy hoa mà tôi hằng mơ ước. Tôi có hàng tỷ đồng để phụng dưỡng, báo hiếu cha mẹ. Tôi có hàng tỷ đồng để các con được học hành, được chăm sóc một cách tốt nhất. Tôi có hàng tỷ đồng để cho đi, giúp đỡ mọi người. Tôi có hàng tỷ đồng để giúp ước mơ của tôi trở thành hiện thực. Tôi sẵn sàng đón nhận những khoản tiền bất ngờ. Hàng tỷ đồng lấp đầy tài khoản của tôi. Hàng tỷ đồng lấp đầy két sắt của tôi. Tôi yêu tiền và tiền rất yêu tôi. Tiền luôn đến với tôi nhiều hơn cả sự mong đợi. Tôi cảm thấy vô cùng biết ơn những điều tuyệt vời đến với tôi mỗi ngày.
tôi biết ơn hàng tỷ đồng kéo đến bên tôi. Sự sung túc và thịnh vượng là đặc quyền của tôi. Tôi có cùng tần số với tiền bạc. Tôi có cùng tần số với giàu sang. Tôi có cùng tần số với sung túc. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi biết ơn tiền bạc. Tôi biết ơn tiềm thức. Tôi biết ơn những điều tuyệt vời đã đến với tôi. Tôi mở đường tâm trí để tiền bạc đến với tôi thật dễ dàng. Tiền bạc luôn bao quanh tôi. Tiền bạc đến với tôi rất dễ dàng và nhanh chóng. Tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi giây, mỗi phút. Thu nhập của tôi liên tục tăng lên. Tâm trí của tôi hòa hợp với năng lượng của tiền bạc. Tôi có suy nghĩ tích cực. Tôi có một trí óc nhạy bén. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tư duy thịnh vượng của một tỷ phú. Tôi giàu có về tiền bạc. Tôi giàu có về cảm xúc. Tôi giàu có về các mối quan hệ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để báo hiếu cha mẹ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để giúp đỡ nhiều người khác. Tôi có một cuộc sống giàu có. Tôi luôn dư giả về tiền bạc. Tôi dễ dàng nắm bắt các cơ hội để mở rộng sự giàu có của mình. Hạnh phúc và tiền bạc luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tiền bạc dồi dào, mạnh mẽ và liên tục chảy về phía tôi. Tôi là hiện thân của sự thịnh vượng. Tôi là hiện thân của sự giàu có. Tôi có cùng tần số rung động với tiền bạc và sự giàu có. Tôi phát đạt trong mọi việc tôi làm. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi càng trao đi nhiều giá trị, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Vũ trụ luôn ưu ái, gửi đến cho tôi rất nhiều cơ hội phát tài. Vũ trụ luôn hào phóng, gửi đến cho tôi rất nhiều khoản tiền bất ngờ. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động, mỗi cảm xúc của tôi tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Mỗi nơi tôi đến, mỗi trải nghiệm của tôi đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Hôm nay, vô số cơ hội kiếm tiền đến với tôi thật dễ dàng. Tiền liên tục và dồi dào chảy vào tài khoản ngân hàng của tôi. Tiền đổ đầy vào cuộc sống của tôi. Tiền mạnh mẽ tuôn chảy vào ví của tôi. Tôi sinh ra là để giàu có và hạnh phúc.
những cơ hội kiếm nhiều tỷ đồng đang đến với tôi. Tôi sở hữu tư duy tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Hàng tỷ đồng đang liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vui mừng đón nhận nhiều tỷ đồng về với mình. Tôi vô cùng hạnh phúc khi ngắm nhìn số tiền tỷ đang tăng lên trong tài khoản của mình. Tôi đang sở hữu nhiều tỷ đồng. Từng dòng tiền cứ liên tục chảy vào tài khoản của tôi. Tôi cảm thấy hạnh phúc. Tôi cảm thấy vô cùng hạnh phúc và tuyệt vời. Tôi đã thu hút hàng tỷ đồng chảy vào tài khoản của mình. Mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ, mỗi hành động của tôi tạo ra hàng tỷ đồng. Mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Mỗi cảm xúc mà tôi có đều mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Tôi có hàng tỷ đồng để làm bất cứ điều gì tôi mong muốn. Tôi có hàng tỷ đồng để mua một ngôi nhà lớn, rộng rãi, sạch sẽ, với mảnh vườn đầy hoa mà tôi hằng mơ ước. Tôi có hàng tỷ đồng để phụng dưỡng báo hiếu cha mẹ. Tôi có hàng tỷ đồng để các con được học hành, được chăm sóc một cách tốt nhất. Tôi có hàng tỷ đồng để cho đi giúp đỡ mọi người. Tôi có hàng tỷ đồng để giúp ước mơ của tôi trở thành hiện thực. Tôi sẵn sàng đón nhận những khoản tiền bất ngờ. Hàng tỷ đồng lấp đầy tài khoản của tôi. Hàng tỷ đồng lấp đầy két sắt của tôi. Tôi yêu tiền và tiền rất yêu tôi. Tiền luôn đến với tôi nhiều hơn cả sự mong đợi. Tôi cảm thấy vô cùng biết ơn những điều tuyệt vời đến với tôi mỗi ngày. Tôi biết ơn hàng tỷ đồng kéo đến bên tôi. Sự sung túc và thịnh vượng là đặc quyền của tôi. Tôi có cùng tần số với tiền bạc. Tôi có cùng tần số với giàu sang. Tôi có cùng tần số với sung túc. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi biết ơn tiền bạc. Tôi biết ơn tiềm thức. Tôi biết ơn những điều tuyệt vời đã đến với tôi. Tôi mở đường tâm trí để tiền bạc đến với tôi thật dễ dàng. Tiền bạc luôn bao quanh tôi.
tiền bạc đến với tôi rất dễ dàng và nhanh chóng. Tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi giây, mỗi phút. Thu nhập của tôi liên tục tăng lên. Tâm trí của tôi hòa hợp với năng lượng của tiền bạc. Tôi có suy nghĩ tích cực. Tôi có một trí óc nhạy bén. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tư duy thịnh vượng của một tỷ phú. Tôi giàu có về tiền bạc. Tôi giàu có về cảm xúc. Tôi giàu có về các mối quan hệ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để báo hiếu cha mẹ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để giúp đỡ nhiều người khác. Tôi có một cuộc sống giàu có. Tôi luôn dư giả về tiền bạc. Tôi dễ dàng nắm bắt các cơ hội để mở rộng sự giàu có của mình. Hạnh phúc và tiền bạc luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tiền bạc dồi dào, mạnh mẽ và liên tục chảy về phía tôi. Tôi là hiện thân của sự thịnh vượng. Tôi là hiện thân của sự giàu có. Tôi có cùng tần số rung động với tiền bạc và sự giàu có. Tôi phát đạt trong mọi việc tôi làm. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi càng trao đi nhiều giá trị, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Vũ trụ luôn ưu ái, gửi đến cho tôi rất nhiều cơ hội phát tài. Vũ trụ luôn hào phóng, gửi đến cho tôi rất nhiều khoản tiền bất ngờ. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động, mỗi cảm xúc của tôi tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Mỗi nơi tôi đến, mỗi trải nghiệm của tôi đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Hôm nay, vô số cơ hội kiếm tiền đến với tôi thật dễ dàng. Tiền liên tục và dồi dào chảy vào tài khoản ngân hàng của tôi. Tiền đổ đầy vào cuộc sống của tôi. Tiền mạnh mẽ tuôn chảy vào ví của tôi. Tôi sinh ra là để giàu có và hạnh phúc. Những cơ hội kiếm nhiều tỷ đồng đang đến với tôi. Tôi sở hữu tư duy tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Hàng tỷ đồng đang liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vui mừng đón nhận nhiều tỷ đồng về với mình. Tôi vô cùng hạnh phúc khi ngắm nhìn số tiền tỷ đang tăng lên trong tài khoản của mình. Tôi đang sở hữu nhiều tỷ đồng.
từng dòng tiền cứ liên tục chảy vào tài khoản của tôi. Tôi cảm thấy hạnh phúc. Tôi cảm thấy vô cùng hạnh phúc và tuyệt vời. Tôi đã thu hút hàng tỷ đồng chảy vào tài khoản của mình. Mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ, mỗi hành động của tôi tạo ra hàng tỷ đồng. Mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Mỗi cảm xúc mà tôi có đều mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Tôi có hàng tỷ đồng để làm bất cứ điều gì tôi mong muốn. Tôi có hàng tỷ đồng để mua một ngôi nhà lớn, rộng rãi, sạch sẽ, với mảnh vườn đầy hoa mà tôi hằng mơ ước. Tôi có hàng tỷ đồng để phụng dưỡng, báo hiếu cha mẹ. Tôi có hàng tỷ đồng để các con được học hành, được chăm sóc một cách tốt nhất. Tôi có hàng tỷ đồng để cho đi, giúp đỡ mọi người. Tôi có hàng tỷ đồng để giúp ước mơ của tôi trở thành hiện thực. Tôi sẵn sàng đón nhận những khoản tiền bất ngờ. Hàng tỷ đồng lấp đầy tài khoản của tôi. Hàng tỷ đồng lấp đầy két sắt của tôi. Tôi yêu tiền và tiền rất yêu tôi. Tiền luôn đến với tôi nhiều hơn cả sự mong đợi. Tôi cảm thấy vô cùng biết ơn những điều tuyệt vời đến với tôi mỗi ngày. Tôi biết ơn hàng tỷ đồng kéo đến bên tôi. Sự sung túc và thịnh vượng là đặc quyền của tôi. Tôi có cùng tần số với tiền bạc. Tôi có cùng tần số với giàu sang. Tôi có cùng tần số với sung túc. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi biết ơn tiền bạc. Tôi biết ơn tiềm thức. Tôi biết ơn những điều tuyệt vời đã đến với tôi. Tôi mở đường tâm trí để tiền bạc đến với tôi thật dễ dàng. Tiền bạc luôn bao quanh tôi. Tiền bạc đến với tôi rất dễ dàng và nhanh chóng. Tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi giây, mỗi phút. Thu nhập của tôi liên tục tăng lên. Tâm trí của tôi hòa hợp với năng lượng của tiền bạc. Tôi có suy nghĩ tích cực. Tôi có một trí óc nhạy bén. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tư duy thịnh vượng của một tỷ phú. Tôi giàu có về tiền bạc. Tôi giàu có về cảm xúc. Tôi giàu có về các mối quan hệ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để báo hiếu cha mẹ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để giúp đỡ nhiều người khác. Tôi có một cuộc sống giàu có. Tôi luôn dư giả
về tiền bạc. Tôi dễ dàng nắm bắt các cơ hội để mở rộng sự giàu có của mình. Hạnh phúc và tiền bạc luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tiền bạc dồi dào, mạnh mẽ và liên tục chảy về phía tôi. Tôi là hiện thân của sự thịnh vượng. Tôi là hiện thân của sự giàu có. Tôi có cùng tần số rung động với tiền bạc và sự giàu có. Tôi phát đạt trong mọi việc tôi làm. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi càng trao đi nhiều giá trị, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Vũ trụ luôn ưu ái, gửi đến cho tôi rất nhiều cơ hội phát tài. Vũ trụ luôn hào phóng, gửi đến cho tôi rất nhiều khoản tiền bất ngờ. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động, mỗi cảm xúc của tôi tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Mỗi nơi tôi đến, mỗi trải nghiệm của tôi đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Hôm nay, vô số cơ hội kiếm tiền đến với tôi thật dễ dàng. Tiền liên tục và dồi dào chảy vào tài khoản ngân hàng của tôi. Tiền đổ đầy vào cuộc sống của tôi. Tiền mạnh mẽ tuôn chảy vào ví của tôi. Tôi sinh ra là để giàu có và hạnh phúc. Những cơ hội kiếm nhiều tỷ đồng đang đến với tôi. Tôi sở hữu tư duy tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Hàng tỷ đồng đang liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vui mừng đón nhận nhiều tỷ đồng về với mình. Tôi vô cùng hạnh phúc khi ngắm nhìn số tiền tỷ đang tăng lên trong tài khoản của mình. Tôi đang sở hữu nhiều tỷ đồng. Từng dòng tiền cứ liên tục chảy vào tài khoản của tôi. Tôi cảm thấy hạnh phúc. Tôi cảm thấy vô cùng hạnh phúc và tuyệt vời. Tôi đã thu hút hàng tỷ đồng chảy vào tài khoản của mình. Mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ, mỗi hành động của tôi tạo ra hàng tỷ đồng. Mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Mỗi cảm xúc mà tôi có đều mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Tôi có hàng tỷ đồng để làm bất cứ điều gì tôi mong muốn. Tôi có hàng tỷ đồng để mua một ngôi nhà lớn, rộng rãi, sạch sẽ, với mảnh vườn đầy hoa mà tôi hằng mơ ước. Tôi có hàng tỷ đồng để phụng dưỡng báo hiếu cha mẹ. Tôi có hàng tỷ đồng để các con được học hành, được chăm sóc một cách tốt nhất. Tôi có hàng tỷ đồng
để cho đi, giúp đỡ mọi người. Tôi có hàng tỷ đồng để giúp ước mơ của tôi trở thành hiện thực. Tôi sẵn sàng đón nhận những khoản tiền bất ngờ. Hàng tỷ đồng lấp đầy tài khoản của tôi. Hàng tỷ đồng lấp đầy két sắt của tôi. Tôi yêu tiền và tiền rất yêu tôi. Tiền luôn đến với tôi nhiều hơn cả sự mong đợi. Tôi cảm thấy vô cùng biết ơn những điều tuyệt vời đến với tôi mỗi ngày. Tôi biết ơn hàng tỷ đồng kéo đến bên tôi. Sự sung túc và thịnh vượng là đặc quyền của tôi. Tôi có cùng tần số với tiền bạc. Tôi có cùng tần số với giàu sang. Tôi có cùng tần số với sung túc. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi biết ơn tiền bạc. Tôi biết ơn tiềm thức. Tôi biết ơn những điều tuyệt vời đã đến với tôi. Tôi mở đường tâm trí để tiền bạc đến với tôi thật dễ dàng. Tiền bạc luôn bao quanh tôi. Tiền bạc đến với tôi rất dễ dàng và nhanh chóng. Tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi giây, mỗi phút. Thu nhập của tôi liên tục tăng lên. Tâm trí của tôi hòa hợp với năng lượng của tiền bạc. Tôi có suy nghĩ tích cực. Tôi có một trí óc nhạy bén. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tư duy thịnh vượng của một tỷ phú. Tôi giàu có về tiền bạc. Tôi giàu có về cảm xúc. Tôi giàu có về các mối quan hệ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để báo hiếu cha mẹ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để giúp đỡ nhiều người khác. Tôi có một cuộc sống giàu có. Tôi luôn dư giả về tiền bạc. Tôi dễ dàng nắm bắt các cơ hội để mở rộng sự giàu có của mình. Hạnh phúc và tiền bạc luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tiền bạc dồi dào, mạnh mẽ và liên tục chảy về phía tôi. Tôi là hiện thân của sự thịnh vượng. Tôi là hiện thân của sự giàu có. Tôi có cùng tần số rung động với tiền bạc và sự giàu có. Tôi phát đạt trong mọi việc tôi làm. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi càng trao đi nhiều giá trị, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Vũ trụ luôn ưu ái, gửi đến cho tôi rất nhiều cơ hội phát tài. Vũ trụ luôn hào phóng, gửi đến cho tôi rất nhiều khoản tiền bất ngờ. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động, mỗi cảm xúc của tôi tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi.
mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Mỗi nơi tôi đến, mỗi trải nghiệm của tôi đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Hôm nay, vô số cơ hội kiếm tiền đến với tôi thật dễ dàng. Tiền liên tục và dồi dào chảy vào tài khoản ngân hàng của tôi. Tiền đổ đầy vào cuộc sống của tôi. Tiền mạnh mẽ tuôn chảy vào ví của tôi. Tôi sinh ra là để giàu có và hạnh phúc. Những cơ hội kiếm nhiều tỷ đồng đang đến với tôi. Tôi sở hữu tư duy tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Hàng tỷ đồng đang liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vui mừng đón nhận nhiều tỷ đồng về với mình. Tôi vô cùng hạnh phúc khi ngắm nhìn số tiền tỷ đang tăng lên trong tài khoản của mình. Tôi đang sở hữu nhiều tỷ đồng. Từng dòng tiền cứ liên tục chảy vào tài khoản của tôi. Tôi cảm thấy hạnh phúc. Tôi cảm thấy vô cùng hạnh phúc và tuyệt vời. Tôi đã thu hút hàng tỷ đồng chảy vào tài khoản của mình. Mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ, mỗi hành động của tôi tạo ra hàng tỷ đồng. Mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Mỗi cảm xúc mà tôi có đều mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Tôi có hàng tỷ đồng để làm bất cứ điều gì tôi mong muốn. Tôi có hàng tỷ đồng để mua một ngôi nhà lớn, rộng rãi, sạch sẽ, với mảnh vườn đầy hoa mà tôi hằng mơ ước. Tôi có hàng tỷ đồng để phụng dưỡng, báo hiếu cha mẹ. Tôi có hàng tỷ đồng để các con được học hành, được chăm sóc một cách tốt nhất. Tôi có hàng tỷ đồng để cho đi, giúp đỡ mọi người. Tôi có hàng tỷ đồng để giúp ước mơ của tôi trở thành hiện thực. Tôi sẵn sàng đón nhận những khoản tiền bất ngờ. Hàng tỷ đồng lấp đầy tài khoản của tôi. Hàng tỷ đồng lấp đầy két sắt của tôi. Tôi yêu tiền và tiền rất yêu tôi. Tiền luôn đến với tôi nhiều hơn cả sự mong đợi. Tôi cảm thấy vô cùng biết ơn những điều tuyệt vời đến với tôi mỗi ngày. Tôi biết ơn hàng tỷ đồng kéo đến bên tôi. Sự sung túc và thịnh vượng là đặc quyền của tôi. Tôi có cùng tần số với tiền bạc. Tôi có cùng tần số với giàu sang. Tôi có cùng tần số với sung túc. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng.
tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi biết ơn tiền bạc. Tôi biết ơn tiềm thức. Tôi biết ơn những điều tuyệt vời đã đến với tôi. Tôi mở đường tâm trí để tiền bạc đến với tôi thật dễ dàng. Tiền bạc luôn bao quanh tôi. Tiền bạc đến với tôi rất dễ dàng và nhanh chóng. Tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi giây, mỗi phút. Thu nhập của tôi liên tục tăng lên. Tâm trí của tôi hòa hợp với năng lượng của tiền bạc. Tôi có suy nghĩ tích cực. Tôi có một trí óc nhạy bén. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tư duy thịnh vượng của một tỷ phú. Tôi giàu có về tiền bạc. Tôi giàu có về cảm xúc. Tôi giàu có về các mối quan hệ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để báo hiếu cha mẹ. Tôi biết ơn tiền đã giúp tôi có cơ hội để giúp đỡ nhiều người khác. Tôi có một cuộc sống giàu có. Tôi luôn dư giả về tiền bạc. Tôi dễ dàng nắm bắt các cơ hội để mở rộng sự giàu có của mình. Hạnh phúc và tiền bạc luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tiền bạc dồi dào, mạnh mẽ và liên tục chảy về phía tôi. Tôi là hiện thân của sự thịnh vượng. Tôi là hiện thân của sự giàu có. Tôi có cùng tần số rung động với tiền bạc và sự giàu có. Tôi phát đạt trong mọi việc tôi làm. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi càng trao đi nhiều giá trị, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Vũ trụ luôn ưu ái, gửi đến cho tôi rất nhiều cơ hội phát tài. Vũ trụ luôn hào phóng, gửi đến cho tôi rất nhiều khoản tiền bất ngờ. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động, mỗi cảm xúc của tôi tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Mỗi nơi tôi đến, mỗi trải nghiệm của tôi đều tạo ra hàng tỷ đồng cho tôi. Hôm nay, vô số cơ hội kiếm tiền đến với tôi thật dễ dàng. Tiền liên tục và dồi dào chảy vào tài khoản ngân hàng của tôi. Tiền đổ đầy vào cuộc sống của tôi. Tiền mạnh mẽ tuôn chảy vào ví của tôi. Tôi sinh ra là để giàu có và hạnh phúc. Những cơ hội kiếm nhiều tỷ đồng đang đến với tôi. Tôi sở hữu tư duy tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi là tỷ phú. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút tiền tỷ về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng
về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Tôi đang thu hút hàng tỷ đồng về phía mình. Hàng tỷ đồng đang liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi vui mừng đón nhận nhiều tỷ đồng về với mình. Tôi vô cùng hạnh phúc khi ngắm nhìn số tiền tỷ đang tăng lên trong tài khoản của mình. Tôi đang sở hữu nhiều tỷ đồng. Từng dòng tiền cứ liên tục chảy vào tài khoản của tôi. Tôi cảm thấy hạnh phúc. Tôi cảm thấy vô cùng hạnh phúc và tuyệt vời. Tôi đã thu hút hàng tỷ đồng chảy vào tài khoản của mình. Mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ, mỗi hành động của tôi tạo ra hàng tỷ đồng. Mỗi người tôi gặp, mỗi việc tôi làm mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Mỗi cảm xúc mà tôi có đều mở đường cho hàng tỷ đồng chảy về phía tôi. Tôi có hàng tỷ đồng để làm bất cứ điều gì tôi mong muốn. Tôi có hàng tỷ đồng để mua một ngôi nhà lớn, rộng rãi, sạch sẽ, với mảnh vườn đầy hoa mà tôi hằng mơ ước. Tôi có hàng tỷ đồng để phụng dưỡng báo hiếu cha mẹ. Tôi có hàng tỷ đồng để các con được học hành, được chăm sóc một cách tốt nhất. Tôi có hàng tỷ đồng để cho đi giúp đỡ mọi người. Tôi có hàng tỷ đồng để giúp ước mơ của tôi trở thành hiện thực. Tôi sẵn sàng đón nhận những khoản tiền bất ngờ. Hàng tỷ đồng lấp đầy tài khoản của tôi. Hàng tỷ đồng lấp đầy két sắt của tôi. Tôi yêu tiền và tiền rất yêu tôi. Tiền luôn đến với tôi nhiều hơn cả sự mong đợi. Tôi cảm thấy vô cùng biết ơn những điều tuyệt vời đến với tôi mỗi ngày. Tôi biết ơn hàng tỷ đồng kéo đến bên tôi. Sự sung túc và thịnh vượng là đặc quyền của tôi. Tôi có cùng tần số với tiền bạc. Tôi có cùng tần số với giàu sang. Tôi có cùng tần số với sung túc. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh. Tôi là một siêu nam châm thu hút tiền tỷ cực mạnh.